Xin chào các em nhé. Này ta cùng nhau đi tìm đồ chơi tiếp nha. Bây giờ đằng này không có đồ chơi gì không. Wow, ở đây có rất nhiều đồ chơi này các em ơi. Cùng lại gần xem nào. Wow, rất là nhiều đồ chơi ô tô này, cả khủng long nữa này. Cả món đồ chơi đang bị dính rất là nhiều bùn đất này. Đó, xem nào. Nhà thấy cái món đồ chơi này vào giỏ nhá. Xe cần cẩu này. Rất là nhiều đồ chơi luôn. Ây cha, chiếc xe rất là to này. Xe cần cẩu. Đây là một chiếc xe nâng. Chiếc xe này rất là to này. Cho hết vào giỏ nhá. Ây cha. Wow, chiếc xe bồn. Thì đây có một chú khủng long này. Thì khủng long rất là to luôn. Cho vào giỏ đấy. Một chiếc xe trộn bê tông này. Wow, đã đầy giỏ rồi. Rất là nặng em. Ta sẽ cùng mang các món đồ chơi đi để làm sạch nhé. Rồi bây giờ ta sẽ cùng làm sạch các cái món đồ chơi này nhé. Đầu tiên này, chiếc xe trộn bê tông. Ok, xe trộn bê tông vẫn còn rất là mới này. Thì cho xuống đây nha. Tiếp theo thì khủng long bạo chúa này. Đây là một chiếc xe bồn nha. Rồi, một chiếc xe bồn này. Tiếp theo, wow, đây là một chiếc xe chở rác, xe môi trường này. Còn rất là mới nha. Cho xuống đây ạ. Tiếp theo này, chiếc xe có cận rất là dài này. Một chiếc xe nâng này. Xe nâng màu đỏ nha. Đây là một chiếc xe cần cẩu. Tiếp theo nào, một chiếc xe cần cẩu nữa này. Đó. Tàu hỏa thô mát này. Xe cần cẩu này. Xe buýt trường học này. Cuối cùng này, một chiếc xe buýt tay giò nha. Wow, này ta tìm kiếm được rất là nhiều đồ chơi này. Các món đồ chơi này cũng được làm sạch rồi em nha. Rồi sẽ cùng mang các món đồ chơi này về nha. Xin chào các em.